Thưa quý vị cùng các bạn, Thanh Long Vlog xin tiếp tập 16. Tu hành nhân đức thì hơn, thay hồn đổi xác nhớ ơn cửu trùng. Hết độc rồi lại tới tiên, giữ lời Phật dạy mới yên mới lành. Xin các bạn một đăng ký và rung chuông để xem tập tiếp theo tận thế và hội Long Hoa. Cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Xin quý vị cùng các bạn một đăng ký và rung chuông để xem chuyện dài tập sấm giảng tận thế. Tiếp chương 16, gạn cho hết độc tới trong, thương thay đồ đệ hết lòng chẳng buông. Lửa đồng mà đúc lấy chuông, lửa người hiền đức mà thương lâu dài. Nhưng sau cuộc sàng sảy lựa chọn người hiền đức, còn lại chẳng có bao nhiêu. Ông sư vải cho biết, trong 10 người chỉ còn có 2 người. Tôi buồn bốn phía không yên, kẻ giữ hết 8, người hiền còn 2. Và chỉ trong hạng người hiền mới được đi đến hội Long Hoa. Cuộc đời quả thiện hẳn hồi, hội 18 nước tôn vương đế hàng. Đặng coi cái hội Long Hoa, chọn người tu niệm hoàng gia tôn thần. Lại còn cái hội Long Vân, quan thần cộng lại thảy đều vui chơi. Người lành mới được thảnh thơi, hoa văn hát khai hội, Chúa tôi vui vầy. Được đi đến hội Long Hoa cũng là một diễm phúc rồi. Thế mà ông sư vải bán khôi còn cho biết, người nhân dân đức được một diễm phúc nữa. Tu hành nhân đức thì hơn, thay hồn đổi xác nhớ ơn cửu trùng. Hết độc rồi lại tới tiên, giữ lời Phật dạy mới yên mới lành. Chính tín lúc đó mới là đời thượng ương, mở ra một thời kỳ thái bình vĩnh viễn. Ông sư vải cho biết, chừng nào núi cấm hóa lầu, thời là bá tánh đâu đâu thái bình. Ông không dứt đi nhắc lại hiện tượng này cho chúng sanh để ý. Chừng nào 7 núi thành vàng, thì là mới đặng thanh nhàn tấm thân. Nhưng điều ông sư vải bán khôi vui mừng là khi thời kỳ thượng ương đã lập, nước Nam sẽ là một nước diễm phúc nhất trên quả địa cầu. Nước Nam như thể cái lầu, người sâu các nước đâu đâu phục tùng. Sở dĩ nước Nam được diễm phúc là vì cơ trời đã định cho nước Việt Nam cõi trung ương, nghĩa là trung tâm nền văn minh thượng ương sau này. Chính vì được cái diễm phúc đó mà chư Phật chư tiên lâm phàm ở nước Nam. Bấy lâu Phật ở xa ngàn, bây giờ Phật lại bước sang Nam trào. Hoặc là bấy lâu Phật ở nước Tần, bây giờ Phật lại lần lần về Nam. Và cũng vì nước Nam có diễm phúc và ông sư vải bán khôi vâng lệnh Phật đi phổ hóa và phổ độ khắp nơi. Ông rất đau khổ và thấy đời không chịu nghe. Ông thường than vãn, chừng nào đến việc biết đời, bây giờ không thấy, nói thời không nghe. Hay là cõi trần nhiều kẻ thị khinh, thấy đời chưa biết, đến chi làm lành. Nhưng ông quả quyết và sẽ có, nên ông muốn cho đời tin ông, và ông thề rất tha thiết.
bấy lâu nói trước mà sau, bây giờ nói chuyện mau mau tới rồi. Như ai mà có nghi ngờ, tôi thề chứng có Phật trời nào sai. Ông bảo cứ làm theo lời dạy, rồi đây sẽ coi có hay hay không cho biết. Khuyên hết lớn nhỏ ai ai, giữ theo lời dạy nay mai coi đời. Ông còn cẩn thận và dặn trước, nếu không tin sau này mang họ, đừng có trách ông không có dạy trước. Mấy bài khuyên khắp Đông Tây, nói cho nam nữ đặng hay giữ mình. Nếu ai mà chẳng có tin, rồi sau mang họ chớ tình trách than. Thật là những lời đầy lòng thương xót, nhưng chúng sanh có tin chăng? Riêng đối với tín đồ phái Phật Thầy, cũng những nhiều nói trên và còn xa lạ, bởi nhiều điều tiên tri của ông đã xác nhận và đương thực hiện. Đây là lời khuyên của ông về nước Tàu, tiên tri phần 100%. Thương thay tơ quy chẳng lành, bị phù tan nhiều cách, khổ hành lê dân. Nhưng mà trời chữa định phân, cho nên tơ quy lo cầu các nơi. Và đây là lời tiên tri về Việt Nam, nói cho thiên hạ đặng tường, ráng mà tu niệm khỏi đường đao binh. Giặc kia phía Bắc chiến tranh, tu nhân thì đặng thần linh hộ mình. Mà tại đâu tơ quy bị nạn, và nhờ đâu Việt Nam được diễm phúc. Ông Ba Thới, một môn đệ của phái Phật Thầy, sẽ nói rõ. Tiếp lời ông Ba Thới. Ông Ba Thới sinh năm Bính Dần 1866. Ông Ba là người ở thôn Mỹ Trà thuộc Cao Lãnh, Sa Đéc. Ông tên Nguyễn Văn Thới, sinh trưởng trong một gia đình bình dân, biết làm nghề thợ nhuộm và thợ chạm. Ông biết chữ nho. Ông có vợ sinh được 4 trai và 1 gái. Ông thường đến vùng láng thuộc làng Thạnh Mỹ Tây, Châu Đốc để mua cá về bán lại. Nhân đó ông được nghe danh cậu hai Trần Văn Như, con ông Quảng Thành, một đệ tử của Phật Thầy, là người đạo hạnh cao siêu. Ông tầm đến cậu hai, và sau đó khi lãnh hội giáo lý của ông, bèn quy y với cậu hai và dời cả gia đình đến láng. Vào khoảng năm 1905 ở gần chùa Bửu Hương Tự. Xin lỗi, trước đây đọc mấy kỳ trước để sai, gọi là Bửu Sơn Tự. Thường ngày ngoài việc ruộng rẫy để mưu sanh, ông gắn chí trau dồi đạo hạnh. Nhờ có một tấm lòng sùng tín với bản tính thông minh, ông sớm hiểu lẽ huyền diệu Phật Pháp. Lúc ở láng, ông sáng tác được 3 quyển Văn Tiên, Thiện Từ, Cổ Vãng Kim Lai. Ở đây trong 8 năm với cậu hai rất tương đắc. Vì thế cháu ruột của cậu hai tên là Sáu Phẩm đem lòng ganh tị, nên thừa lúc tại chùa Bửu Hương Tự có cuộc lễ Phật đông đảo, bèn tố cáo với nhà cầm quyền tỉnh Châu Đốc rằng ở đó có cuộc nhóm họp định chống lại chính phủ Pháp. Chùa Bửu Hương Tự bị bao vây, cậu hai và ông Ba thoát khỏi, còn lại 56 người bị bắt, trong đó có 2 Thuấn là con trai thứ hai của ông. Những người này bị giải về Châu Đốc, tòa kêu án 13 tháng tù. Có 36 người chịu án, còn 2 Thuấn
và những người kia chống án, nên bị đưa về Sài Gòn. Tòa án Sài Gòn y án ở khám Sài Gòn độ 5-6 tháng. Những người ấy bị đưa đi Côn Nôn, đến Mãn Tù mới về. Khi hai Thuấn bị bắt và cậu hai ẩn mặt, ông ba rất buồn thảm, nên 3 hôm sau ông dùng dao cạo tự cắt họng. Vết thương rất nặng và cuống họng của ông đứt 2 phần, nên người nhà của ông chở ông đến nhà thương. Thấy ông không thể sống được ở đây, lương y băng bó bao nhiêu đều bị ông gỡ bỏ hết. Ông cự tuyệt không dùng một vật gì của nhà thương. Thấy ông không thể sống được, người ta đem bỏ ông vào nhà xác. Ông trốn nhà xác ra ngồi và được người nhà đem về chùa Bửu Hương Tự. Bị nhà cầm quyền để ý, ông bèn dời nhà về làng Kiến An, thực quận Chợ Mới, Long Xuyên. Năm 1902, vết thương vẫn không lành, nên khi ăn uống, ông phải dùng khăn triệt nó lại mới không rớt cơm ra ngồi. Trước khi tạ thế, ông ở mãi trong buồng, viết thêm 6 quyển nữa: Ngồi buồn, Kiển Tiên, Kim Cổ Kỳ Quan, 1, Cáo Thị Tứ Đại và Thừa Nhàn. Ông hưởng thọ 61 tuổi, mất vào 5 giờ ngày 9 tháng 4 năm 1925. Hiện nay phần mộ của ông được sửa sang lại. Nền nhà cũ của ông có dựng thêm một cái đền thờ, hàng năm đều cúng giỗ vào ngày 9 tháng 4. Kỳ rồi vì dựa theo bản chữ nôm sai nên quyết quan nao khảo chánh thì gọi là quan chứ không phải là quan. Trong phái Phật thầy của Ba Thới có thể kể là người sáng tác nhiều nhất, và công trình phước thuật của ông là một án văn. Ấy không phải là truyện diễm tình như Nhị Độ Mai hay Lục Vân Tiên và những lời tiên tri khiến chuyện, nên ít ai để ý đến. Thật thế, công trình sáng tác của ông Ba Thới là một án văn, có thể nói là ngang hàng với Lục Vân Tiên. Của cụ Nguyễn Đình Chiểu, câu văn điêu luyện thanh tao mà ý nghĩa rất thâm thúy nữa. Một điều đáng nói là ông Ba Thới đã phát ra một lối thi dạ nhất trong văn chương Việt Nam. Người ta thường thấy nhiều lối thi thuần túy Việt Nam như lục bát hay xâm thất lục bát. Ông mở ra một thể thi mới, lối thất bát, nghĩa là câu trên 7 chữ, câu dưới 8 chữ, đọc nghe vừa mạnh vừa véo von. Đây xin trích 4 câu để quý vị bạn đọc thử. Từ Mạnh Tử ra mắt nước Lương, nhan hồi đoạn mạng cảm thương thần đồng. Tu Quốc Vương có vợ có chồng, có con có cháu, nối dòng an bang. Nếu phải nghiên cứu và trình bày những án văn kiệt tác ấy, ít ra phải viết thành một quyển sách dày. Ở đây chúng tôi chỉ xét về vấn đề tận thế và hội Long Hoa. Tiếp, phần 3 nói về Hạ Ngương và tận thế, cũng như ông sư vải bán khôi. Ông Ba Thới nhận thời kỳ này là thời kỳ Hạ Ngương, thời kỳ tận thế. Phật sanh Phật, ma lại sanh ma. Hạ Ngương tận thế, Phật ma lộn cuồng. Bởi thời kỳ Hạ Ngương
thời kỳ Phật ma lộn lạo, nên ông ba khuyên ai ai nhẫn chí để dành, hạ ngương tận thế, tu hành cần năng. Danh từ hạ ngương tận thế vẫn được lặp đi lặp lại mãi. Đứng trước cuộc đời này, Phật cũng chắc lưỡi, bởi chúng ta sanh quá tham lam tàn ác. Việc hạ ngương, mỗi việc mỗi tham, Phật chắc lưỡi khó đam lại đủ. Kẻ lo ăn, người thời lo ngủ, kẻ làm chủ, người phụ làm quan. Lại dụng mưu, làm quấy làm gian, đoạt của thế, lo toan bất chánh. Thưa quý vị cùng các bạn, Thanh Long Vlog xin kết thúc tập 16 và tiếp tập 17. Kính mong quý vị một đăng ký và rung chuông để xem chuyện dài tập Tận Thế và Hội Long Hoa. Cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học diễn đọc Thanh Long Vlog. Xin chân thành và cảm ơn quý vị cùng các bạn. Chúc quý vị các bạn sức khỏe, hạnh phúc, thành công và may mắn.